mỗi mùa xuân sang ngày tôi xa mẹ càng gần. Dù biết như thế tôi vẫn phải tin, tôi vẫn phải tin mẹ đang còn trẻ. Mỗi mùa xuân về mẹ thêm tuổi mới, mỗi mùa xuân mới và một bông hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang còn mẹ để lòng vui sướng hơn. Dù mai này mẹ hiền có mất đi, như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, ngờ đợi mình không lớn khôn thêm, như bầu trời thiếu ánh sao đêm. Mẹ, mẹ là dòng suối dịu hiền. Mẹ, mẹ là bài hát thần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ, mẹ là lon nghĩa ngọt ngào. Mẹ, mẹ là nai chú buồng câu, là tiếng dê đêm thâu,
là nắng ấm nương dâu, là vốn liêng yêu thương cho cuộc đời. Tôi một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu, nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng: mẹ ơi, mẹ ơi, mẹ có biết hay không, biết gì, biết là con thương mẹ không? Đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, thì xin em hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng đi. Mẹ là dòng suối diệu hiền, mẹ là bài hát thuần tiên, là bóng mát trên cao, là mắt sáng trăng sao, là ánh đuốc trong đêm khi lạc lối. Mẹ là lon nghĩa ngọt ngào, mẹ là nai chuối buồn câu, là tiếng dê đêm thâu, là nắng ấm nương dâu, là vốn liêng yêu thương cho cuộc đời. Đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em, đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh, thì xin anh hãy cùng tôi vui sướng đi, hãy cùng tôi vui sướng. Thêm mái đầu nơi miền
sẽ về dù trước hay sau. Con vẫn là con mẹ thương yêu, xanh xanh mái đầu, lỡ thơ tóc bạc hàng quyền sớm chiều. Tặng mẹ cha như lòng chúng con
dưỡng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Con về mừng thọ mẹ cha, công ơn sinh thành dưỡng dục tựa núi non cao. Lòng con khắc ghi trọn đời không phai nhòa. Hôm nay con về ở mẹ cha, dâng lên bao lời chúc mừng mẹ cha sống yên vui. Nói gương cha mẹ con nguyện sống nên người. Bao nhiêu lời chúc lành tặng mẹ cha, bao nhiêu thương kính dòng về mẹ cha, dâng ngàn đóa hoa tươi màu gửi tặng mẹ cha. Như lòng chúng con luôn nguyện làm người con đoàn viên, trao nhau thâm tình hướng về tu dưỡng thân tâm. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Nguyện cầu mẹ cha sống bình an suốt đời. Ah.
hoạt nghi thập phú nhật ngõ thần. Hiện tại Việt Nam quốc thần cố hộ lâm bị tánh quyền đa quốc xã cư trụ cho thất chi trung kiên mẫu thiên thông đệ tử thọ thiên an giáo hữu kháng cải thanh công đồng chư chức sắc hiệp chữ thiện nam tín nữ đăng quỳ tại điện tiền thành tâm trình tấu huỳnh kim nhất nội hiền cao thượng đế ngọc hoàng đại thiên nhất cao đại thiên âm đại bồ tát ma tát tam kỳ khổ độ tam chánh quay năm hai qua năm như ta như đại thiên trưởng tham bạch kim tinh hiệp thiên đại đế hoàng thánh đế vương chư phật tiên thánh thần liên đại chi kim nhị lê thị tam niên cảnh thư bát thập nhất tế tại phố hộ minh bình tấn quyền đa quốc xã thế thọ thân cao liên bác thập nhất tận khí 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 thâm cung hải tỷ tôn thỉnh cầu chư chức sắc thiệt chữ thiện nam tính nữ đăng nghiêm thiết đạn trà hương đăng hoa trà hoa thanh trước nguyện chúc cầu yên thọ phục dòng vô trung từ phổ hạ tâm ơn tứ bước hà linh chí di bình phát kỷ niệm cao thọ kiếp chiêm thiên anh bất thần khẳng khắc chi ký cảnh biểu không vai thượng sâu di you
đình là lúc đó có thứ tự để tiến hành những cái phần họ nói lên con à. Ngon cô dịnh tay không? Rồi, cảm ơn. cho gia đình toàn thể
khiến con cháu trong gia đình được mạnh khỏe, sức khỏe, dồi dào để mà lo cho con cháu, cho mẹ mình được vui vẻ, hạnh phúc. Đó là một điều rất quý báu. Bởi vì không phải giàu mà chúng ta có thể lo cho cha mẹ, mà cái quan trọng nhất là chúng ta làm sao cho cha mẹ vui, đó là ở cha mẹ. Vậy thì hôm nay hòa đạo Nam Phước xin kính chúc cho hiền tỷ Hoài Dương Bạch Tế thiên thai trở về, và xin kính chúc toàn thể gia đình cùng tất cả quý thì quân tỷ có mặt hôm nay được minh tâm kính thế, tâm sức khỏe dồi dào, tiến bước trên con đường tu thân học đạo. Xin chào. Thank you.
tân chúc hạ thọ. Con cháu vô chúc mừng rồi, vàng các bạn này vô chúc đi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hãy
Ăn chay vui lắm chứ, vì từ bi tấm lòng vị tha, vì thương xót chúng sinh, không lấy gia sinh làm vui, nguyện dùng chay thanh khiết bát canh giàu ta chấm tương trao, cơm trắng và thật máu này cơm trắng ngần bay mùi thơm ngất ngây, lòng mang ơn dày bác nông phu cày cày, này rau xanh màu mưa nắng tháng ngày giá công, muôn loài chúng sống không lo hận thù. Ai muốn cho tâm thanh nhàn thì ăn chay đi sẽ biết, lòng thanh thơi mặc đời thay đổi, đường ta đi ta cứ đi, đã khuyến noi gương từ bi thì mẫn lòng chỉ ân oán, nếu gieo nhân bạc ái vô ưu, sau trái lành quản cây, đừng mong đến già khi tuổi xuân trống qua, cùng gieo duyên lành nếu tâm quay về, về nương bông Phật nương pháp ấy mà nương tăng, nương nhờ tam bảo hoa sen nở bừng. Ăn chay vui lắm chứ, vì từ bi tấm lòng vị tha, vì thương xót chúng sinh, không lấy gia sinh làm vui, nguyện dùng chay thanh khiết bát canh giàu ta chấm tương trao, cơm trắng và thật máu này cơm trắng ngần bay mùi thơm ngất ngây, lòng mang ơn dày bác nông phu cày cày, này rau xanh màu mưa nắng tháng ngày giá công, muôn loài chúng sống không lo hận. Nhàn thì ăn chay đi sẽ biết, lòng thanh thơi mặc đời thay đổi, đường ta đi ta cứ đi, đã khuyến noi gương từ bi thì mẫn lòng chỉ ân oán, nếu gieo nhân bạc ái vô ưu, sau trái lành quản cây, đừng mong đến già khi tuổi xuân trống qua, cùng gieo duyên lành nếu tâm quay về, về nương bông Phật nương pháp ấy mà nương tăng, nương nhờ tam bảo hoa sen nở bừng, đừng mong đến già khi tuổi xuân trống qua, cùng gieo duyên lành nếu tâm quay về, về nương bông Phật nương pháp ấy mà nương tăng.